Mỗi tác phẩm hội họa đều mang phong cách riêng của họa sĩ. Bản thân nó chứa đựng những tiết tấu riêng, giai điệu riêng, nhưng khi kết hợp lại, chúng là một bản hòa âm tuyệt vời và là một chỉnh thể thống nhất. Mỗi bản hòa âm đều có những trường đoạn, có nhịp điệu, có tiết tấu khác nhau. Tuy nhiên, khi chúng hòa nhịp, chúng có thể tăng giá trị nghệ thuật lên rất nhiều. Mỗi tuyển tập tác phẩm đều mang hơi thở của đương đại. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ trò chuyện với các họa sĩ về mỹ thuật đương đại Việt Nam qua góc nhìn của triển lãm tranh sơn mài, biểu hiện và trừu tượng đang diễn ra tại Lunet Art Gallery. Em xin chào hai họa sĩ, chào anh Nguyễn Văn Chuyên, chào họa sĩ Trần Ngọc Hưng. Rất là vui ngày hôm nay được tiếp chuyện các anh tại gallery. Thì như các anh cũng đã biết là tại Lunet Art Gallery đã có một cái cuộc triển lãm rất là thú vị, đó là cuộc triển lãm Sơn Ta Góc Việt, đã để lại một cái dấu ấn rất là ấn tượng cho cộng đồng người yêu nghệ thuật về tranh sơn mài, với một cái thông điệp rằng trên chất liệu sơn mài thì chúng ta xứng đáng với tầm vóc của người nghệ sĩ Việt để vươn ra tầm quốc tế. Và để khẳng định nó một lần nữa, Lunet Art tổ chức một cái cuộc triển lãm lần thứ 2 với chủ đề là biểu hiện và trừu tượng. Lunet Art muốn giới thiệu với cộng đồng yêu nghệ thuật là chất liệu sơn mài của chúng ta có rất nhiều khía cạnh để biểu hiện, rất nhiều khía cạnh để có thể đưa lên một cái chất liệu hội họa toàn diện, và nó rất gắn liền với cái sự đương đại. Thì ngày hôm nay là cái câu chuyện của chúng ta cũng sẽ cởi mở hơn, và chúng ta sẽ nói chuyện về chất liệu sơn mài trong cái đương đại, trong cái hội họa đương đại bây giờ. Thì hai họa sĩ vui lòng là có những cái lời giới thiệu về bản thân mình và cái quan niệm nghệ thuật của mình một chút. Thì em xin mời họa sĩ Nguyễn Văn Chuyên ạ. Tôi là họa sĩ Nguyễn Văn Chuyên, là giảng viên trường Đại học Sân khấu Điện ảnh, khoa mỹ thuật. Quan điểm sáng tác của tôi thì nó cũng đơn giản thôi, nó giống như cái lửa ở trong người. Tức là nó thường xuyên nó cháy âm ỉ. Thì tùy theo mỗi một cái cá thể của họa sĩ thì sẽ thể hiện ra những cái góc độ khác nhau, những cái tư chất khác nhau, những cái chất liệu có thể là khác nhau. Nhưng đối với mình thì mình sáng tác rất nhiều chất liệu, nhưng mà cái chú tâm, trọng tâm nó vẫn là sơn mài. Đấy là cái mà mình thích và theo đuổi. Đấy, nên nó đơn giản. Xin mời họa sĩ Trần Ngọc Hưng ạ. Tôi họa sĩ Trần Ngọc Hưng, đang làm việc công tác tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam. Tôi yêu thích sơn mài ngay từ cái nhìn đầu tiên. Bước khi vào trường mỹ thuật công nghiệp thì sơn mài đã gần như từ đó đã chạm tới tôi. Quan niệm của tôi sáng tác là tôi đi tìm bản ngã của chính bản thân mình. Cái sự khám phá về chất liệu nó đem đến một cái cảm xúc có những cái hơi hướng hiện đại. Đấy là nó có sự tổng hợp của rất là nhiều chất liệu trong một tác phẩm. Thế thì cái quan niệm như thế nào của anh Chuyên trong cái cách mà anh xử lý chất liệu để đưa cái chất liệu sơn mài truyền thống của mình lại thể hiện một cái tư duy trừu tượng theo một cái lối biểu hiện rất là hiện đại, một cái tư duy rất hiện đại, một con người rất thời đại của cá nhân mình vào trong cái tác phẩm. Bởi vì cái sáng tác mà thì nó mang đậm cái dấu ấn cá nhân, nên nhiều khi là cái vấn đề để giải quyết cái chất liệu thì nó cũng mang tính đặc thù nữa cơ. Là mình luôn luôn tìm ra cái góc nhìn mới về một cái chủ đề mà mình muốn vẽ. Cái đấy là cái quan trọng. Sau đó cái chất liệu để mình kết hợp với nó để cho tác phẩm nó tốt hơn. Thì đấy là mục đích. Cái góc nhìn là phải tìm. Còn chất liệu rồi là phương tiện thì tương đối là đã có. Thế cần ở đây là cần cái sự tư duy của họa sĩ, tìm kiếm của họa sĩ để thể hiện nó ở một cái góc hoàn toàn mới. Ví dụ như trong cái tranh Đường hầm vành đai 3, hoàn toàn nó là một đề tài công nghiệp. Chỉ cần nghe tên người ta đã biết là công nghiệp. Mới công cuộc xây dựng về đường của thành phố Hà Nội và vành đai 3 nó rất cụ thể. Nhưng khi nhìn vào bức tranh thì không thấy cái gì gọi như là một cái công trường đang nhộn nhịp, hoặc người ta vẫn đang thường cảm nhận là cái công trường, cái đường hầm hay cái đường vành đai đang rất là bận rộn hoặc là ngổn ngang. Thì không phải vậy. Đường hầm
Trong tranh của họa sĩ Nguyễn Văn Xuyên nó im lặng, nó giống như ở trong bóng đêm. Còn tất cả mọi người đứng xem cái tranh đó thì đang ở trong đường hầm của bức tranh. Trong toàn bộ bức tranh thì nó là màu tối, nó chỉ có một cái mảng vàng sáng ở phía sau. Và thường thì trong cái tác phẩm của tôi nó hay có một cái ánh sáng ẩn khuất gì đó ở đằng sau tác phẩm để mở ra một cái cách nghĩ, một cái cách nhìn hoặc một cái cách cảm nhận về tranh trừu tượng ở một khía cạnh khác. Còn tranh trừu tượng thì nó không quá rạch ròi, không đòi hỏi nó phải là cái gì quá cụ thể. Nếu thế thì nó không còn là tranh trừu tượng nữa. Ở trong các tác phẩm của anh Chuyên thì em cũng có thấy rằng ở đâu đó mình thể hiện những cái ánh sáng rất là ấm áp. Người ta rất khó để mà thể hiện những cái mảng sáng. Nhưng mà với anh thì trên chất liệu sơn mài, anh thể hiện nó rất là xuất sắc. Cái tư duy theo trừu tượng và biểu hiện, theo cá nhân mình thì mình muốn là vẽ những cái mà nó không có hình à. Ví dụ như gió, Đúng. ví dụ như giấc mơ, như sự linh cảm, nó làm gì có hình. Phải bằng cảm xúc, bằng cái tư duy chất liệu, bằng cái cảm thật sự của mình để giải quyết vấn đề đấy cho người xem ở trong tác phẩm. Quả là điều khó, nhưng phải theo. Không thế thì nó không thể nào hấp dẫn và thu hút được người xem. Thế thì em cũng muốn dành một cái câu hỏi cho anh Hưng. Đấy là trong các tác phẩm của anh, những cái đường uốn cong, những cái mảng miếng, những cái màu nó rất là mạnh mẽ. Thế thì trên cái con đường mà đi tìm cái bảng màu của sơn mài, có phải là cái sự lôi cuốn anh không? Trong những cái câu chuyện mà anh tìm kiếm những đường cong, những tư tưởng và những cái tư duy của anh thì anh thể hiện những cái đường cong rồi những cái mảng miếng như thế. Mỗi người nghệ sĩ thì chỉ có một cách duy nhất là sẽ tự mình tìm cho mình một con đường và biết rằng con đường nó rất xa nhưng bắt buộc ta phải đi. Tôi thích sự cực đoan, có nghĩa là sẽ dấn thân và đi tìm một con đường gì đó cho riêng mình. Chính từ trong con người ta, khi chúng ta lao động thì nó sẽ tỏa ra cái năng lượng này. Thì cái mới mẻ đấy là cái mới mẻ là sẽ những con người tạo ra cái mới đấy, chứ không phải có mới, chứ không phải bây giờ là họa sĩ trẻ đương đại mà cứ đi tìm hiểu các họa sĩ thế giới xong vẽ theo. Cái đấy không phải đương đại. Picasso vẽ mỗi đôi giày nhưng nó sẽ đương đại mãi. Thì cuối cùng với tôi nghệ thuật nó là tìm đến cái đẹp, thì đó là đương đại. Thế trên cái con đường mà đi tìm cái giấc mơ sơn mài của anh thì anh có một cái cảm xúc gì đó nó đã lôi cuốn anh trên cái việc là anh khám phá chất liệu sơn mài để đưa nó vào những tác phẩm của anh không? Anh chia sẻ đôi chút. Tôi thì gặp sơn mài này thì rất xúc động. Có nghĩa là nó xúc động ngay từ cái nhìn đầu tiên đấy. Gần đây thì tôi muốn tìm lại ngược lại với quy tắc sơn mài. Có nghĩa sơn mài truyền thống thì rất bị gò bó từ những cách thể hiện hay rất lạm dụng vào là bạc vàng. Thì gần đây tôi muốn làm lại ngược lại, có nghĩa là chỉ dùng trứng và ốc nhồi để tạo ra một tác phẩm sơn mài. Có nghĩa là cũng có người tìm rồi chứ không phải là riêng tôi, chất liệu là không của riêng ai cả. Cái bền của sơn mài cũng là một vấn đề rất phức tạp. Thì tôi muốn là tác phẩm nó vừa cố gắng sẽ đạt tới chất lượng và sau đấy nó sẽ bền vững theo thời gian. Thì cái đấy tôi muốn đặt cái vấn đề của cá nhân mình vào tác phẩm. Khi mà em đến với lại chất liệu sơn mài, em xem những tác phẩm tranh sơn mài thì tự chất liệu em cũng cảm thấy nó có cái sự xúc động. Tức là tự trong một cái chất liệu sơn mài nó rất là có cái chiều sâu, nó rất là dung cảm. Ví dụ như là mình đứng trước một cái tấm vóc đen bóng và đứng trước một cái tấm toan thì rõ ràng là mình vẫn nhìn thấy cái tấm vóc đen bóng đấy, nó có một cái gì đấy nó rất là lôi cuốn mình. Thế thì cũng có quan điểm cho rằng là chất liệu sơn mài bản thân nó đã là một cái chất liệu tổng hợp. Các anh có nghĩ rằng là đó là một cái chất liệu tổng hợp, một chất liệu hội họa mà chúng ta sẽ chứng minh với lại thế giới rằng là chất liệu sơn mài nó là một cái chất liệu hội họa đầy đủ không? Đúng. Đấy là chính xác. Chất liệu sơn mài trước tiên nó là cái vóc, và một tấm toan thì hoàn toàn là trái ngược, giống như Đông và Tây. Tại sao chúng ta thích? Là vì chúng ta là Á Đông. Nó được hình thành cái vóc lên là từ gỗ, từ cây sơn của Đông Á để làm nên tấm vóc, chứ không một miếng, không phải là một cái toan.
Cái thứ nhất, cái là hai màu nó là màu đen ngược với lại màu trắng thông thường của cái tấm toan phương Tây. Về màu sắc của nó là tự nhiên, từ quặng, son là lọc từ quặng, chất liệu kết dính là sơn cũng từ nhựa cây, hoàn toàn tự nhiên. Nói như người ở phương Đông tức là nó có kim mộc thủy hỏa thổ ở trong cái chất liệu vẽ, chưa nói đến họa sĩ. Về cái vật liệu để vẽ nó đã đầy đủ rồi, thì đương nhiên nó đã là tổng hợp. Cộng thêm họa sĩ, khi chúng ta nhìn vào cái chất liệu một cách tổng quát thì ta sẽ thấy nó hấp dẫn. Tại sao nó hấp dẫn? Nhưng ít người cắt nghĩa được. Nó hấp dẫn bởi quy trình của nó ngược hoàn toàn với lại phương Tây. Khi vẽ sơn dầu, khi càng vẽ vào thì cái bề mặt tranh càng dày lên. Còn khi vẽ tranh sơn mài, càng vẽ càng mỏng đi. Tại vì ta là công nghệ mài. Ngược với phương Tây là dùng bút để vẽ, còn ta thì dùng giấy giáp để mài. Mà phải mài bằng tay chứ không để dùng máy mài được. Dùng máy mài chỉ là công đoạn mài thô, tức là mài phá cái bề sần sùi. Còn khi mài để dừng lại thì vẫn phải bằng tay. Cho nên nó ngược lại hoàn toàn với bút. Bỏ qua công đoạn bút, nó truyền cái tay trực tiếp vào cái bề mặt của tác phẩm thì bao giờ nó cũng mềm mại và cảm xúc hơn, nó cuốn hút hơn, và nó có nhiều cái yếu tố ngẫu hứng đan cài ở trong các lớp màu vẽ. Cái thứ ba là vẽ, khi cái hình vẽ ở trên tấm vóc thì nó là nét trắng, khác ngược với nét đen hoàn toàn trên một cái nền toan. Cho nên cái quy trình xét vào một cách tổng thể là ngược hoàn toàn. Cho nên tại sao nó phải là đông, phải là tây. Cho nên tư duy của chúng ta cũng vậy. Cho nên tại sao ta thích? Tại vì nó đầy đủ những yếu tố mà ta có thể cảm được. Thế thì trong cái quá trình mà làm việc tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam thì em cũng được biết là anh Hưng có làm trong cái khâu phục chế các tranh sơn mài. Thế thì anh có chia sẻ đôi chút về những cái kỹ thuật sơn mài trong những cái tác phẩm của thời kỳ trước và những cái tác phẩm của thời kỳ này. Anh có những thấy là cái tính tổng hợp ấy trong cái quan niệm mà em vừa mới đưa ra, cũng như là anh Chuyên vừa mới khẳng định ấy, thì anh có một cái nhìn phản biện gì không? Tôi nghĩ rằng là nó phân ra theo giai đoạn. Giai đoạn Đông Dương, giai đoạn các cụ đã làm tròn trịa rất đầy đặn về sơn mài. Những cái tác phẩm sơn mài gần như là một tài sản rất lớn của hội họa Việt Nam. Giai đoạn Đông Dương là các cụ cũng rất thuần thạo về sơn mài và đều những người có tâm, có nghề. Các cụ làm một cái tranh đẹp, phải nói là rất đẹp về mặt thẩm mỹ. Thì quan điểm của tôi là bây giờ là các cụ đặt vào một góc để giải quyết câu chuyện của riêng các cụ. Còn chúng ta bây giờ là đương đại, chúng ta giải quyết chất liệu này, chúng ta giải quyết để cho bảng màu sơn mài nó phong phú lên. Thì cái trách nhiệm đấy là mỗi chúng ta vẽ sơn mài có trách nhiệm đấy. Thì các cụ ngày xưa là vẽ một cái bằng một cái tình yêu, tình cảm, bút pháp nhẹ nhàng. Bây giờ chúng ta cũng phải giải quyết khác. Tôi quan điểm là mỗi người sẽ giải quyết cho riêng mình một cái phương pháp. Và nếu chúng ta muốn đẩy sơn mài phát triển lên thì chỉ có mỗi cái cách duy nhất là chúng ta phải đẩy cái yếu tố cá nhân lên, thì bảng màu sơn mài sẽ phát triển lên. Một cái sự khám phá trong chất liệu đã đưa lại một cái cuộc triển lãm như ngày hôm nay. Thực sự là Lunet Art muốn chia sẻ với cộng đồng một cái nhìn về chất liệu sơn mài của chúng ta rất là đầy đủ, mà chúng ta có thể sử dụng cái chất liệu đó trên rất là nhiều các cái phong cách thể hiện, từ biểu hiện, từ trừu tượng cho đến thể hiện hình theo lối hàn lâm. Ngày hôm nay thế giới cũng đi tìm rất là nhiều những cái triển lãm về chất liệu tổng hợp. Rất mong muốn sau này chúng ta sẽ Lunet Art hoặc bất kỳ một tổ chức nào về nghệ thuật cũng sẽ đưa được những cái tác phẩm như của các anh đi ra quốc tế triển lãm, để chúng ta khẳng định rằng là trên chất liệu sơn mài chúng ta là những cái chất liệu tổng hợp mà nó nội tại, nó không phải là chúng ta đi tìm kiếm đâu xa, chúng ta đang khám phá những cái nó rất hàn lâm, nó rất bác học và nó đầy đủ những yếu tố hội họa trên rất là nhiều trường phái khác nhau. Thì đấy cũng là cái mà Lunet Art cũng rất là mong muốn là được các anh ủng hộ và chia sẻ.